chân dung thanh niên vừa bị ngã bể nước. Khổ thân. Sợ không? Người rồi. Chưa chân tay rồi. Rồi sau rút kinh nghiệm nha. Mà chui tắm vậy. Đây, vừa uống nước rồi xong rồi bị ngã bể nước này. Đó. Cái này đang nước đây. Mèo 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 xinh thế. Đụng hết cái nông này. Đây chú mèo trắng của tôi là ngã xuống cái bể nước này. Lúc đấy là tôi không ở nhà. Thân. Mất mạng ra.